Hai người, một dùng thương, một dùng đao, đều là bậc võ nghệ phi phàm, qua lại đấu với nhau đến mấy mươi hiệp mà vẫn chưa phân thắng bại. Tiếng binh khí chạm nhau vang động cả một khoảng rừng núi tĩnh mịch. Thủy Hử Lâm Xung, phần 3. Đêm tuyết tàn, đường lên Lương Sơn Bạc, hồi 11. Chạy trốn trong đêm trắng xóa. Sau khi ra tay kết liễu bọn Lục Khiêm giữa trời tuyết, Lâm Xung đứng lặng một lúc lâu trước ngôi miếu cổ, nhìn xuống đôi tay còn vương máu tươi của kẻ thù. Lòng ông trống rỗng đến kỳ lạ, không còn nỗi sợ hãi, cũng chẳng còn nỗi hối hận, chỉ có một sự tĩnh lặng đến rợn người của kẻ vừa bước qua ranh giới không thể quay đầu. Xa xa, ngọn lửa ở thảo liệu trường vẫn còn cháy rực, nhuộm đỏ cả một góc trời tuyết trắng. Tiếng người la hét báo cháy bắt đầu vọng lại từ phía trại lính. Lâm Xung biết rằng mình không thể nán lại thêm một khắc nào nữa. Dù có phân trần thế nào, một kẻ tội đồ đang đứng cạnh xác chết giữa đêm hỏa hoạn cũng sẽ chẳng bao giờ được minh oan. Ông nhặt lại cây thương, khoác chặt tấm áo bông đã thấm đẫm tuyết lạnh, rồi lặng lẽ rời khỏi ngôi miếu, dấn bước vào màn đêm mịt mùng. Gió vẫn gào thét không ngớt, tuyết vẫn rơi dày như trút. Mỗi bước chân ông in xuống nền tuyết đều lập tức bị bão tuyết xóa nhòa, như thể trời đất cũng đang cố tình giúp ông xóa sạch dấu vết của một đêm đẫm máu. Suốt đêm ấy, Lâm Xung cứ nhắm hướng núi non xa xa mà đi, không dám dừng chân, không dám nghỉ ngơi, chỉ sợ trời sáng thì lính tuần sẽ phát hiện ra thi thể trong ngôi miếu và cả Thương Châu sẽ nổi trống lùng bắt ông ngay lập tức. Đôi chân từng quen chinh chiến giờ đây đã mỏi rã rời, nhưng ý chí sống sót vẫn thúc ông bước tiếp mãi giữa biển tuyết mênh mông không bờ bến. Trời gần sáng, sức cùng lực kiệt, Lâm Xung loạng choạng bước đến một trang viện nhỏ nằm khuất sau rặng núi, ánh đèn dầu còn le lói hắt ra từ khung cửa sổ. Ông đánh liều gõ cửa xin trú tạm, trong bụng cũng chẳng còn hy vọng nhiều, chỉ nghĩ thà chết vì lạnh, trong khi cầu xin còn hơn gục ngã giữa đường hoang. May sao, chủ trang viện là một vị lão ôm nhân hậu, tuy ban đầu có phần e dè trước dáng vẻ tơi tả cùng cây thương vấy máu của người khách lạ, nhưng khi nghe Lâm Xung thật thà kể lại đầu đuôi câu chuyện bị hãm hại bấy lâu nay, ông lão không khỏi động lòng thương cảm. Đời ông cũng đã chứng kiến bao chuyện bất công nơi quan trường, nay gặp một kẻ anh hùng xa cơ giữa đêm tuyết, lòng trắc ẩn khiến ông không đành lòng xua đuổi. Ông lão cho người dọn cơm nóng, lấy thêm áo ấm, lại còn tự tay băng bó những vết nứt nẻ trên đôi bàn chân Lâm Xung sau một đêm dài lội tuyết. Ngồi bên bếp lửa hồng, lần đầu tiên sau bao ngày tháng lưu đày, Lâm Xung mới cảm nhận được đôi chút hơi ấm của tình người giữa chốn xa lạ. Ông lão trầm ngâm hồi lâu, rồi khuyên rằng chốn quan phủ khắp thiên hạ giờ đây đâu đâu cũng có tay chân của cao cầu. Lâm Xung đã chót nhúng tay vào máu, thì con đường duy nhất còn lại chỉ có thể là tìm đến chốn Lương Sơn Bạc, nơi quy tụ những kẻ hào hán không còn dung thân được nơi triều đình, nương náu giữa chốn đầm lầy hiểm trở, sống ngoài vòng cương tỏa của luật lệ triều đình. Nói xong, ông lão còn hào phóng biếu thêm ít lộ phí, chỉ đường cho Lâm Xung nhắm hướng Lương Sơn mà đi. Lâm Xung cúi đầu bái tạ ơn cứu mạng, trong lòng thầm nghĩ, hóa ra giữa cái thế gian đầy dẫy bất công này, đâu đó vẫn còn sót lại những tấm lòng tử tế không vụ lợi. Chính nhờ giọt ấm hiếm hoi ấy mà ông mới đủ sức lực tiếp tục dấn bước trên hành trình còn lại. Hồi 13. Trước cửa ải Lương Sơn, một lời từ chối phũ phàng, Lâm Xung men theo hướng chỉ dẫn, vượt qua bao gành thác hiểm trở, cuối cùng cũng đến được bờ đầm lầy mênh mông bao quanh ngọn núi Lương Sơn. Xa xa giữa làn sương mờ ảo, một dải núi xanh thẫm hiện lên sừng sững, tương truyền đó chính là xào huyệt của những trang hảo hán không còn chỗ dung thân giữa cõi đời. Ông thuê một chiếc thuyền nhỏ, theo đường nước len lỏi giữa rừng lau sậy rậm rạp, tìm đến sơn trại. Bọn lâu la canh gác trên núi thấy có người lạ đơn độc tìm đến, liền dẫn ông vào yết kiến đầu lĩnh đang cầm quyền lúc bấy giờ, một người có tên Vương Luân. Lâm Xung quỳ xuống, kể lại đầu đuôi thân thế mình từng là giáo đầu cấm quân Đông Kinh, nay vì bị gian thần hãm hại, tính mạng khó bề giữ được nơi trần thế, nên tìm đến xin được nương nhờ dưới trướng, nguyện đem chút tài mọn góp sức cùng anh em. Vương Luân nghe xong, bề ngoài tỏ vẻ ân cần tiếp đãi, nhưng trong bụng lại thầm lo sợ. Y vốn xuất thân chỉ là một nho sinh lỡ vận, tài mọn đức bạc, sở dĩ ngồi được ghế đầu lĩnh Lương Sơn chẳng qua nhờ đến trước mà thôi. Nay thấy Lâm Xung là bậc võ tướng lừng danh cả 80 vạn cấm quân, lại có tài năng vượt trội hẳn những kẻ hiện đang trong trại, Vương Luân sợ rằng nếu thu nhận, chẳng mấy chốc ngôi vị đầu lĩnh của mình ắt khó giữ. Y bèn viện đủ mọi lý do khéo léo, nói rằng sơn trại lương thảo còn eo hẹp, nhà cửa còn chật chội, chưa tiện thu nhận thêm người. Y tứ xa gần muốn Lâm Xung tự rút lui. Nhưng thấy khách đường xa lặn lội đến nơi, đuổi thẳng cũng khó coi. Vương Luân bèn nghĩ ra một cách, yêu cầu Lâm Xung phải có được một tấm thân đầu, nói trắng ra là phải xuống núi, tự tay lấy được đầu một người qua đường nào đó, đem về làm bằng chứng, ngụ ý rằng ông phải đoạn tuyệt hẳn với quá khứ lương thiện, dốc lòng theo về với sơn trại thì mới đủ tư cách được thu nhận. Lâm Xung nghe vậy, trong lòng biết rõ đây chỉ là một cái cớ để làm khó, nhưng thân đã không còn đường lui, đành phải nhẫn nhịn nghe theo, lặng lẽ xuống núi.
mang theo cây thương cũ, đứng đợi bên vệ đường vắng, chờ một kẻ lạ mặt nào đó đi ngang qua để hoàn thành cái điều kiện oái oăm ấy. Hồi 14, cuộc gặp gỡ giữa đường với một hào hán khác. Suốt 2 ngày liền, Lâm Sung đứng chờ bên con đường mòn dẫn xuống chân núi, nhưng tuyệt nhiên chẳng có bóng người nào lai vãng qua đó. Có lẽ vì vùng đất gần sơn trại vốn đã nổi tiếng hiểm trở, người thường chẳng ai dám bén mảng. Trong lòng ông không khỏi chua xót nhận ra, đến cả việc chứng minh mình đã trở thành kẻ xấu cũng chẳng dễ dàng gì. Như thể trời đất còn chưa nỡ để một người từng sống ngay thẳng phải nhúng tay vào một việc bất nhân vô cớ. Đến ngày thứ 3, khi trời vừa hửng sáng, cuối cùng cũng có một bóng người xuất hiện từ xa, gánh theo một thanh đao quý, dáng vẻ phong trần khắc khổ nhưng vẫn toát lên khí chất hào kiệt. Người này chính là Dương Trí, vốn cũng từng là một viên chức có tài trong triều, chỉ vì gặp vận rủi giữa đường mà lâm vào cảnh khốn cùng, buộc phải đem bán thanh bảo đao gia truyền để đổi lấy chút lộ phí sinh nhai. Lâm Sung thấy có người đi tới, biết đây chính là cơ hội để hoàn thành lời hứa với Vương Luân, liền vung thương xông ra chặn đường. Dương Trí không rõ đầu đuôi, tưởng gặp phải cường đạo giữa đường, cũng chẳng vừa, rút ngay thanh đao báu ra nghênh chiến. Hai người, một dùng thương một dùng đao, đều là bậc võ nghệ phi phàm, qua lại đấu với nhau đến mấy mươi hiệp mà vẫn chưa phải thất bại. Tiếng binh khí chạm nhau vang động cả một khoảng rừng núi tĩnh mịch. Càng đánh, hai người càng thầm kinh ngạc trước tài nghệ của đối phương, trong bụng đều nảy sinh lòng nể trọng lẫn nhau. Hồi 15, từ đối địch hóa thành tri kỷ. Đúng lúc cuộc tỉ thí đang hồi gay cấn nhất, từ trên sơn trại, Vương Luân cùng mấy vị đầu lĩnh khác nghe tin có cuộc giao tranh dưới chân núi, liền kéo nhau xuống xem. Nhìn thấy tài nghệ của cả hai người đều xuất chúng phi thường, Vương Luân trong bụng thầm nghĩ, nếu để cả hai người này cùng lên núi, thế lực của mình ắt càng thêm lung lay. Nhưng nếu công khai ngăn cản thì lại sợ mang tiếng đố kỵ hiền tài trước mặt ba quân. Y bèn lên tiếng phân giải, khen ngợi cả hai bên đều là bậc anh hùng hiếm có, rồi mời Dương Trí cùng lên sơn trại uống rượu kết giao, nhân đó thăm dò xem người này có ý định gia nhập Lương Sơn hay không. Dương Trí đáp rằng mình còn mang tâm nguyện lập công danh nơi triều đình, chưa muốn dấn thân vào chốn lục lâm, chỉ xin cáo từ mà đi tìm đường sinh kế khác. Vương Luân nghe vậy, trong lòng thầm mừng rỡ, vội vàng biếu tặng Dương Trí một khoản bạc hậu hĩnh để tiễn chân. Kỳ thực bên trong là mong người tài giỏi này đi cho khuất mắt, tránh án ngữ con đường quyền lực của mình. Dương Trí bái tạ rồi lên đường, mang theo thanh đao báu, tiếp tục cuộc hành trình lận đận của riêng mình. Còn về phần Lâm Sung, tuy chưa lấy được cái gọi là tấm thân đầu như lời Vương Luân yêu cầu, nhưng một trận tỉ thí ngang tài ngang sức với một hào hán như Dương Trí đã đủ khiến tất cả các đầu lĩnh trên núi phải nể phục tài năng thật sự của ông. Trước mặt đông đảo huynh đệ trong trại, Vương Luân dẫu trong lòng còn ngổn ngang lo sợ, nhưng cũng không còn cớ gì để tiếp tục từ chối, đành miễn cưỡng gật đầu ưng thuận, chính thức thu nhận Lâm Sung vào hàng ngũ Lương Sơn Bạc. Hồi 16, chân đứng nơi sơn trại, lòng vẫn hướng về cố hương. Đêm hôm ấy, sơn trại bày tiệc rượu, cờ xí trên Lương Sơn phấp phới bay trong gió núi, tiếng cười nói của đám hảo hán vang vọng khắp một vùng đầm lầy. Lâm Sung ngồi giữa những gương mặt xa lạ, tay nâng chén rượu mà lòng chịu nặng trăm mối tơ vò. Ông ngoảnh nhìn về phương xa, nơi có kinh thành Đông Kinh phồn hoa, có mái nhà xưa và có người vợ hiền năm nào ông đã buộc lòng viết tờ hưu thư trước lúc lên đường lưu đày. Không biết giờ đây nàng đang ở nơi đâu, sống ra sao, có còn ngày nào ngóng trông tin tức của ông hay không. Con đường phía trước, tuy đã tìm được một chỗ dung thân giữa chốn giang hồ, nhưng trong thâm tâm Lâm Sung, đó vẫn chưa bao giờ là nơi ông thật lòng muốn đến. Ông chỉ là một người bị đẩy đến bước đường cùng, buộc phải từ bỏ giấc mộng làm một bề tôi trung nghĩa dưới trướng triều đình để đổi lấy một chỗ đứng giữa những kẻ bị xã hội ruồng bỏ. Nhưng số phận vốn đã an bài. Từ đêm nay, cái tên báo tử đầu Lâm Sung sẽ không còn gắn liền với triều đình Đông Kinh nữa, mà sẽ mãi mãi được nhắc đến như một trong những trang hảo hán đầu tiên đặt nền móng cho chốn Lương Sơn Bạc lừng lẫy, sau này nơi những con người bị cường quyền chèn ép cùng nhau tụ nghĩa, viết nên một chương sử khác của lòng người giữa thời loạn lạc. Về sau, chính nơi Lương Sơn Bạc này, Lâm Sung sẽ còn chứng kiến biết bao anh hùng hào kiệt khắp bốn phương lần lượt tìm đến tụ nghĩa, trong đó có cả những con người từng một thời là kẻ thù trên chiến trường, nhưng đó lại là những câu chuyện của các hồi sau.